Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 43, đúng vào lúc Lý Mộ Uyển bị ép cầm chén rượu trên tay thì một trận rung động khiến mọi thứ nơi đây vỡ nát, ầm ầm diễn ra. Ngay sau đó, từ dưới mặt đất, một cái khe hở xuất hiện, một luồng ánh sáng theo khe nước kia liền phóng thẳng lên trời cao, kinh khí ầm ầm bạo phát. Nhìn nguồn năng lượng này, có không ít người cảm thấy kinh ngạc. Một vài người có năng lực hiểu đây là do có người đột phá Nguyên Anh. Thế nhưng, khi bọn họ hỏi đám trưởng lão Vân Thiên Tông, đám trưởng lão kia cũng không biết là ai vừa đột phá. Bởi vậy, nơi đây lại tiếp tục ồn ào. Rất nhanh, một tên trưởng lão dẫn đầu đám người kia liền lao ra bên ngoài, công kích trên tay tỏa ra năng lượng màu đỏ cũng chuẩn bị sẵn sàng. Lúc này, Lý Mộ Uyển trong chiếc váy đỏ thắm cũng chậm rãi đi ra. Theo ánh mắt nàng nhìn về phía trước, từ trong khe nước kia, một thân ảnh nam nhân tóc bạc đột nhiên xuất hiện. Thấy thế, Lý Mộ Uyển cũng ngay lập tức lao tới. Nhìn nữ nhân mình yêu trước mắt, Phương Lâm rất nhanh đã phá công kích phía sau nàng và dùng tay kéo nàng lại. Hai người xoay tròn một vòng, ánh mắt mang theo tình cảm lãng mạn trào dâng. Ở trong lồng ngực Phương Lâm, Lý Mộ Uyển vui sướng, thanh âm vang lên nói: "Sư huynh, 5 vị thủy tổ của Vân Thiên Tông đều là Nguyên Anh đỉnh phong, chúng ta mau đi thôi." Nghe vậy, Phương Lâm thanh âm vang lên đáp: "Ta biết, người ta đợi chính là bọn họ." Dứt lời, Phương Lâm liền phóng ra thần thức phá tan công kích đang lao tới người mình. Ở phía xa, nhìn Lý Mộ Uyển ôm người khác, Tôn Trấn Vĩ tức giận gằn giọng nói: "Hôm nay, dù tên kia có là ai, hắn ta cũng nhất định phải chết." Thế nhưng, vừa nói dứt câu, ánh mắt Phương Lâm đột nhiên nhìn về phía hắn. Ngay sau đó, một đạo cực cảnh thần thức liền phóng tới đại não, phá vỡ chiếc chuông bảo mệnh của Tôn Trấn Vĩ, tiễn hắn ta về với cát bụi. Thấy thế, Tôn Lăng Vũ liền chạy lại đỡ con mình lên, trên tay cầm đan dược run lẩy bẩy. Đáng tiếc, tên kia đến một hơi thở cũng không còn. Lúc này, Tôn Lăng Vũ run rẩy quát: "Vì sao?" Nghe thế, Vương Lâm lặng yên không đáp. Thấy vậy, Tống Thanh cất lời hỏi: "Vân Thiên Tông chúng ta không biết Lý trưởng lão là cố nhân của ngươi, mời vào trong nói chuyện có được không?" Nghe vậy, Vương Lâm chỉ tay vào Tôn Lăng Vũ quát: "Đây là ân oán của Vương Mỗ và hắn, nếu ai nhúng tay vào thì đừng trách tại hạ vô tình." Nghe vậy, Tôn Lăng Vũ gầm lên, ngay sau đó, lão ta liền xuất ra hàng chục phi kiếm bao phủ lấy cơ thể mình. Lấy tu vi Nguyên Anh trung kỳ, Tôn Lăng Vũ liền lao lên, phi kiếm phóng về phía trước cùng Vương Lâm giao chiến. Đối diện với nó, Vương Lâm chớp mắt, cực cảnh thần thức lại phóng ra, liền lao về phía đối thủ. Chớp mắt sau, Tôn Lăng Vũ đã bị cực cảnh đánh trúng, Nguyên Anh lập tức bay ra và bỏ chạy. Đáng tiếc, Vương Lâm đã liền lấy ra cốt kính và giam cầm Nguyên Anh của lão ta lại. Sau đó, thu Nguyên Anh về, Vương Lâm liền đưa cho Lý Mộ Uyển rồi nhẹ nhàng nói: "Cho cô, cầm lấy mà luyện đan." Nghe thế, Uyển Nhi nhẹ gật đầu. Thấy thế, đám trưởng lão Vân Thiên Tông tức giận. Ngay lập tức, bọn họ liên kết thành trận hình. Nhất thời, lấy một tên trưởng lão làm trung tâm, ánh sáng bao phủ, lão ta liền phát động công kích về phía Vương Lâm. Xung quanh, đám người kia cũng nhất tề làm theo. Thấy thế, Vương Lâm liền kéo Lý Mộ Uyển đi theo mình. Ngay sau đó, anh ấy liền lao lên, lấy tốc độ như tia chớp bắt đầu cùng đám người kia giao chiến. Rất nhanh, một cuộc chiến của Vương Lâm cùng đám người kia đã liền diễn ra. Cầm cấm phiên trong tay, Vương Lâm chỉ trong tích tắc đã đánh ra công kích, xong cầm đám người kia ở bên trong và không cho bọn chúng chạy thoát. Cùng lúc đó, bên trong Vân Thiên Tông, 5 đạo thần thức cực mạnh cũng liền phóng ra, thanh âm vang lên quát: "Đạo hữu dừng tay!" Nói xong, bọn họ liền lao đi. Đáng tiếc, tốc độ của Vương Lâm quá nhanh, chỉ trong tích tắc, cực cảnh thần thức nhanh chóng tản ra, liên tục lao về phía đám Nguyên Anh tu sĩ đang bỏ chạy. Chỉ tích tắc sau, Vương Lâm đã trực tiếp lấy mạng 3 người, Nguyên Anh thì bị cốt kính giam cầm và thu lại rồi đưa cho Lý Mộ Uyển. Cứ như thế, trong tích tắc thôi, đám Nguyên Anh của Vân Thiên Tông tổng cộng có 9 người, chớp mắt vậy mà đã bỏ mạng 5 người, chỉ còn lại 4 tên mà thôi. Tới đây, bầu trời đột nhiên biến đổi, dị tượng nhất thời bạo phát, năng lượng kinh khủng tỏa ra, khiến đám người Tống Thanh ở dưới mặt đất cũng phải sợ hãi. Không lâu sau, thân ảnh 5 tên lão tổ của Vân Thiên Tông cũng xuất hiện, thanh âm vang lên nói: "Ngươi là ai? Rốt cuộc ngươi muốn gì?" Tới đây, Phương Lâm mới dừng lại nhìn về phía 5 gã lão tổ tu vi Nguyên Anh hậu kỳ ở phía trước, thanh âm lạnh lùng đáp: "Ta muốn Vân Thiên Tông." Nghe thế, lão sao hỏa Trầm Bách Lương cầm đầu đám người kia liền thi triển pháp bảo, Tử Mặc Trùng liền xuất hiện lao về phía đối thủ. Đối diện với nó, Phương Lâm liền dùng cấm phiên tỏa ra một lớp màng phòng ngự, bao phủ lấy mình và Lý Mộ Uyển bên trong. Sau đó, cực cảnh liền xuyên qua mây đen lao về phía mi tâm Trần Bách Lương. Rất may, đúng vào lúc đó, tên kia đã dùng dao huyết thuẫn thành công phá đi cực cảnh. Sau đó, hắn ta lại tiếp tục công kích Vương Lâm. Đến đây thì hết tập 44 tiên nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.